Đẹp không? Đẹp không? Rất đẹp. Không đẹp bằng Samsung. Không có. Wow, sân khấu đẹp quá. Tính chào quý vị các bạn. Có cái gì vui vẻ là mấy đứa nó chơi riêng, còn cái gì mà buồn buồn là nó kêu mình. Ví dụ như anh ơi em hết tiền ăn trưa rồi, hết tiền ăn tối rồi hay gì đó là, hoặc hết tiền mua áo mua quần là gọi mình. Mình vô chụp hình nào. Anh ghép vô chụp hình. Thì anh mình chụp sao? Không rảnh. Nói thẳng luôn không rảnh. Hàng chi. Người ta celeb hạng A cộng chứ đâu phải là bình thường. Đâu phải muốn chụp là chụp đâu. Giờ chỉ còn tôi với mọi góc giật mà. Trời ơi, nhớ anh Điều cũng chết luôn á, đang đi gặp mình được á. Ủa sao biết em ở đây? Thì có quen bên Sinh Hòa đó, bạn Sinh Hòa mà. Đây, Dạ. có ăn hả? Hát chung với Sinh Hòa mà. Có ăn hả? Rồi, nhớ quá. Cái này chụp số nha. Nữa hả? Hồng Nhung hả? Dạ, Hồng Nhung. Hồng Nhung. Số gì đi bữa nào hát cho luôn rồi. Hay là tới bãi đó hết rồi. Còn nữa không? Có một cái nhập mà. Hết rồi hết. Để bữa nào có chương trình gì anh chủ cho luôn chơi. Mà là trước quán là hết rồi. Mình tên gì chị? Em tên Vinh nè. Dạ. Cái gì để em Hồng Nhung lên mừng quá. Lưu là đi, có mai mốt anh làm mấy cái chương trình đó, có gì qua chơi. Đó vô đó. Thì nói chung Ví là dụ mai mốt mấy sân khấu đây nè, lên hát giao lưu cho hát. Vào là đấy. hôm nay là sẵn dịp để gặp anh Coleman rồi thêm gặp anh trai của em nữa, trời ơi nhớ muốn chết. Ở chơi lát tối nhậu. Đó vô đó. Lát tối nhậu hát giao lưu được không? Vào rồi đấy. Đó. Chịu luôn. Chịu Trời luôn. ơi. Còn bữa sau là anh sẽ sắp xếp cho em với anh Điền hát lên đây. Dạ. Vô rồi đó. Dạ anh Điền chuẩn bị lên diễn chưa? Coleman xin được phép là giao lưu một vòng, sau đó chúng ta bắt đầu chương trình chính thức nha. Dạ, mình sẽ đi một vòng. Thứ nhất là phỏng vấn một vài khách mời tham gia giao lưu trong chương trình ngày hôm nay. Đầu tiên là mình sẽ phỏng vấn cái cô mặc áo đỏ ngồi kế bên mình. Bởi vì cái cô này là chút xíu nữa cổ là ai thì chắc là quý vị các bạn sẽ biết ha. Dạ rồi, đây là nếu như ngày hôm nay là nhân vật chính của chúng ta là Xuân Hòa, thì ở đây mình xin giới thiệu với quý vị các bạn, đây là cô chị áo đỏ ngồi kế bên mình, là chị Bích Phương. Chị Bích Phương là còn lớn hơn cả nhân vật chính nữa, tức là quản lý nhân vật chính suốt đời. Dạ, xin mời Bích Phương nói vài lời với lại khán giả đang xem livestream. Dạ, em xin chào tất cả khán giả trên YouTube cũng như là trên fanpage. Chào tất cả mọi người đang có mặt trong buổi tối ngày hôm nay để cổ vũ cho chương trình Suy Nghĩ Cuộc Đời. Thì hôm nay em rất là vui và hạnh phúc, như kiểu là cả đêm hôm qua không ngủ được luôn ấy, vì là được anh Coleman mời hai vợ chồng lên cái Suy Nghĩ Cuộc Đời này, thì em rất là hồi hộp và nói chung là rất là cảm ơn anh đã để đến vợ chồng em và đã giúp cho vợ chồng em đứng lên cái sân khấu để được giao lưu và gặp gỡ tất cả mọi người, cũng như là lần đầu tiên với anh. Chút xíu nữa thì Bích Phương có cố gắng hát một bài nào với lại Xuân Hòa không? Có chứ anh, không phải một bài đâu, nếu đi cho phép thì 2-3 bài luôn. Rồi hôm nọ em vì hôm trước chắc trong các video trước thì quý vị các bạn cũng thấy là chị Bích Phương bị viêm dây thanh quản, không hát được. Nhưng mà hôm nay chắc là đúng là show diễn cuộc đời, mình cũng không biết bao giờ sẽ làm lại, thực hiện lại được những cái show này, đúng không Bích Phương? Cho nên là hôm nay hát được nhiều là hát hết ha. Đúng rồi
Tại vì em biết vì sao không? Tại vì là hôm qua ấy, cách đây vài hôm là bắt đầu là cái giọng của em rất là khàn và cực kỳ đau họng luôn. Thì là chồng em là bảo là em đi bệnh viện phẫu thuật đi, tại vì em bảo thì em nghĩ bảo là tại vì sắp là đến cái chương trình này rồi ấy, thì là em uống thuốc, em uống cái thuốc của em liều cao hơn. Thì là uống cái thuốc này được khoảng 15 phút nhưng mà giọng em hát được bình thường. Thì từ sáng rồi uống một liều rồi thì em thấy giọng em rất là cũng ok hơn là hôm trước, đúng không ạ? Sáng nay chắc là em nghe rồi đúng không? Giọng em thấy ok hơn là hôm trước, nên là hôm nay thì nếu như mà có điều kiện thì em sẽ cố gắng hát nếu như mà các bạn muốn nghe. Rồi quý khán giả đang xem livestream, quý vị các bạn có thể yêu cầu trong lúc chương trình diễn ra thì quý vị các bạn có thể yêu cầu Xuân Hòa hát thêm một cái bài gì đó. Dạ đương nhiên là cái thời lượng chương trình nó có hạn, cho nên là yêu cầu thì ban tổ chức chúng tôi cũng sẽ cố gắng là đáp ứng, nhưng mà thời lượng chương trình thì nó cũng chỉ cho phép chúng ta là trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi, và nếu maximum là 2 tiếng đó, mà 2 tiếng về cũng không biết xài sao nữa. Là dạ đây thì khi chương trình lên sóng thì được có 1 tiếng 10 phút thôi, có 70 phút thôi quý vị các bạn. Khát vọng mong muốn của Conan khi thực hiện chương trình này thì ngoài việc mình đưa các cái nhân vật mà ẩn danh, họ có tài năng nhưng mà đó rất là khó khăn trong cuộc sống, bởi vì họ khiếm khuyết cái này, khiếm khuyết cái kia, thì bên cạnh đó cũng mong là sau chương trình thì cũng nhận được sự ủng hộ của đông đảo quý vị khán giả, và biết đâu cái sự ủng hộ đó mặc dù nó cũng không thay đổi được cuộc đời đâu, nhưng mà ít ra nó cũng điểm tô thêm một chút cho cuộc sống của các nhân vật chúng ta, có thêm trang trải cho cuộc sống và thực hiện những cái ước mơ nhỏ của họ. Và thì bây giờ thì xin mời quý vị các bạn cũng lắng nghe vài lời chia sẻ của chị Bích Diễm, mà 2 tập. Chị Bích Diễm là một trong những cái nhân vật mà cũng hiếm có của chương trình là có tới 2 tập diễn, bởi vì cái tập của chị Bích Diễm là chương trình nó phải nói là thời lượng rất là dài và có rất nhiều tình tiết. Chính vì vậy là cũng đã được sự ủng hộ của Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh là thực hiện được 2 tập. Vì chắc là Bích Diễm ngày hôm nay bay từ Tam Kỳ, Quảng Nam vào đây thì chắc là Bích Diễm cũng có nhiều điều muốn nói, thì thôi chắc là cũng tranh thủ này. Dạ, lời đầu tiên thì cho phép Bích Diễm gửi đến tất cả quý vị đang xem livestream cũng như là trên Facebook của anh Conan một cái lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Thì thật sự là Diễm rất là vui trong cái thời gian vừa qua thì nhờ cái chương trình show diễn cuộc đời đã mang cái tiếng hát của Diễm cũng như là tất cả những cái người đồng Phật nói chung đến với tất cả quý vị, những người đã và đang yêu thương đón nhận từng nhân vật qua các cái tập của show diễn cuộc đời. Thì Diễm cũng thực sự rất là may mắn khi mà nhận được tình yêu thương của quý vị và đã được chia ra làm 2 tập mà cũng được quý vị đón nhận và chia sẻ yêu thương, thì điều này Diễm rất là xúc động, và hy vọng rằng tối đêm nay cái nhân vật show diễn cuộc đời tiếp theo đó là Xuân Hòa sẽ nhận được tình cảm yêu thương và cái tình yêu thương lan tỏa của tất cả quý vị, và hy vọng rằng quý vị sẽ chia sẻ thật mạnh cái livestream này để cái tình yêu thương đó được lan tỏa rộng hơn. Xin cảm ơn. Rồi thôi chúng ta cùng gặp gỡ chút xíu với cô gái nhỏ rất là xinh đẹp nhưng mà cái giọng thì đầy nội lực, đó là bạn Quỳnh Trang. Quỳnh Trang cũng đã từng giao lưu, cũng đã từng tham gia một tập của show diễn cuộc đời. Thì hôm nay Quỳnh Trang cảm thấy như thế nào để quay trở lại cái show diễn cuộc đời lần nữa? Dạ, con chào chú. Quỳnh Trang xin chào quý vị khán giả đang có mặt tại đây và quý vị khán giả đang theo dõi livestream trên fanpage. Thực sự đây là một sự vinh hạnh đối với con, vì lần thứ 2 được tham gia vào chương trình show diễn cuộc đời, một chương trình mà con thấy rất là có ý nghĩa và được quý vị khán giả hết sức là ủng hộ. Và tuần này thì với nhân vật là nam ca sĩ Xuân Hòa, một nam ca sĩ có chất giọng rất là truyền cảm và được quý vị khán giả khắp mọi nơi yêu mến, thì mong là số phát sóng lần này sẽ được quý vị khán giả biết đến, đón xem và ủng hộ thật là nhiều. Cảm ơn Quỳnh Trang. Kính thưa quý vị các bạn, có lẽ là một cái phần giao lưu ngắn gọn vừa rồi cũng để khởi động cho cái chương trình ngày hôm nay, và hơn nên tin chắc rằng chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay với nhân vật chính của chúng ta là Bạch Xuân Hòa chắc chắn sẽ là một cái tập
rất là đáng nhớ và rất là đặc biệt, bởi vì có sự hội tụ của anh Thanh Điền với ta, là một cái nhân vật đã được bà con rất yêu mến ở cái tập 3 trước đó, và chị Bích Diễm. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến phần một vài tiết mục tam tấu mà mình có thể nói là vô tiền khoáng hậu chưa từng có trong lịch sử. Bây giờ thì mời quý vị và các bạn chúng ta cùng theo dõi chương trình. Xin được phép bắt đầu. Xuân Hòa hát, rồi anh Thanh Điền đệm, rồi ở dưới thì chị Bích Diễm cũng gõ nhịp ở bên dưới hàng ghế khán giả. Thực sự mình cảm thấy xúc động vô cùng. Xin cảm ơn, đầu tiên xin cảm ơn bạn Xuân Hòa đã khởi đầu với một cái tiết mục mà nó rất là đầy cảm xúc. Cảm ơn anh Thanh Điền đã đi một cái đoạn đường rất là dài từ Thốt Nốt, Cần Thơ lên tới đây. Cảm ơn anh Minh Bo Tambourine, cũng lâu lắm rồi mới được gặp lại anh. Thấy anh cũng vẫn vậy, anh cũng trẻ trung và cũng như là cái tiếng tiếng gõ tambourine của anh cũng vậy. Và hy vọng trong thời gian sắp tới thì sẽ còn có nhiều dịp để được cộng tác với anh. Và đặc biệt cảm ơn bạn ca dông Anh Trà cũng đã chinh chiến với show diễn cuộc đời qua rất nhiều tập, từ miền Tây sông nước qua tới miền Đông, rồi bây giờ trở về thành phố Hồ Chí Minh. Vài bữa chúng ta sẽ lên Tây Nguyên, rồi từ từ là có khi chúng ta đi ra nước ngoài luôn. Cảm ơn bạn Anh Trà. Và kính thưa quý vị và các bạn, có lẽ thì mình cũng xin được dành ít phút để chuẩn bị trước khi bước sang cái tiết mục thứ hai. Thì xin dành ít phút để đầu tiên là giao lưu với lại hỏi thăm anh sức khỏe của anh Thanh Điền chút xíu, rồi cái đi đường xa có mệt không? Dạ nó có mệt thì có, nhưng mà điều sao mà kỳ rất hay gì mà lên trên này đó thường đi khúc trở về, bây giờ đi tới nhà luôn, tới đây luôn, vui lắm. Thanh Điền lên đây Thanh Điền thấy vui chứ lắm, vui. Nói vậy thôi chứ bình thường là Thanh Điền không đi xe được quý vị các bạn, không có đi xe được, mà mỗi lần đi xe là ảnh giống như là ở đây nếu mà có anh chị em nào mà trước đi diễn, hồi nãy có những các bạn Hồng Nhung, hồi nãy các bạn Hồng Nhung ở bên dưới cũng có chạy lên trên trước hay hát anh Thanh Điền, thì chắc chắn biết anh Thanh Điền là đi xe là anh chịu không nổi. Và cũng không biết làm sao mà có thể đi được một cái đoạn đường mà gần 7 tiếng đồng hồ. Đây cũng là một kỳ tích, nhưng mà mình nghĩ rằng là cái nỗ lực của anh để chung sức, để góp sức thêm trong cái đêm nhạc ngày hôm nay của bạn Xuân Hòa, đúng không Thanh Điền ha? Rồi. Và bây giờ thì thôi chúng ta dành cái phút để trò chuyện với lại bạn Xuân Hòa của chúng ta ngày hôm nay là nhân vật chính của chương trình. Thì nếu như quý vị các bạn mà có xem những ai mà là những cái thường xem YouTube thì chắc chắn sẽ không có xa lạ gì với cái hình ảnh của anh Xuân Hòa. Xuân Hòa là một cái có thể nói là một nghệ sĩ hát rong trên đường phố với cái xe bán băng bông, đúng không mà? Dạ vâng. Thì thật sự mình cũng không biết Xuân Hòa cho tới lúc mà khi mình bắt đầu khởi động cái chương trình show diễn cuộc đời thì có rất nhiều khán giả đã gửi cái link video của Xuân Hòa tới cho Coleman và nói anh ơi, anh chú giúp giùm cho anh Xuân Hòa đi. Lúc đó là Xuân Hòa còn ở Đà Nẵng
đó. Còn cái hôm mình tìm tới nhà Xuân Hòa, lúc đó là Xuân Hòa đã vào thành phố Hồ Chí Minh được 3 tháng rồi. Thì ngày hôm nay thì Xuân Hòa có cái cảm giác như thế nào, cảm xúc như thế nào, Xuân Hòa có thể chia sẻ với khán giả được không? Dạ, trước hết thì xin được chân thành Xuân Hòa xin được chân thành cảm ơn tất cả ekip thực hiện chương trình, cảm ơn Teleman, cảm ơn chương trình đã tạo một cái điều kiện cho Xuân Hòa được ở trên sân khấu này để diễn những ca khúc về chính cuộc đời của mình. Thật sự ra là Xuân Hòa cũng có đi diễn một vài chỗ, vài sân khấu, nhưng mà Xuân Hòa cũng chỉ là theo công chúng thích bài nào thì Xuân Hòa hát bài đó thôi ạ. Chứ còn hôm nay thì Xuân Hòa được diễn, được nói lên cái tiếng nói của lòng mình, được hát về chính cuộc đời của mình. Cái đó là một cái cảm xúc nó rất là khó tả đối với Xuân Hòa trong ngày hôm nay. Và Xuân Hòa cũng không biết nói gì hơn. Xin được gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới chương trình Show Duyên Cuộc Đời đã tạo điều kiện hết sức cho Xuân Hòa nói riêng và tất cả những người đang muốn nói lên tiếng lòng của mình nói chung về cuộc đời của mình. Xuân Hòa mong sao là chương trình sẽ làm thật nhiều mùa hơn nữa để giúp cho các bạn khó khăn, cũng như là các bạn đang có niềm đam mê bỏng cháy với âm nhạc, với cuộc đời mà không có nơi để tỏa sáng, sẽ được nhiều mùa hơn nữa để cho các bạn luôn luôn tỏa sáng được cái đam mê của mình. Hồi nãy Xuân Hòa có nói là nói lên tiếng lòng, nói lên câu chuyện cuộc đời. Kính thưa quý khán giả, sáng nay thì trong cái buổi tập dượt thì Colorman cũng có ngồi trao đổi, ngồi tám với lại Xuân Hòa chút xíu, thì đột xuất nghe được Xuân Hòa kể một câu chuyện mà mình nghĩ rằng là có lẽ là không có nhiều người biết. Chắc có lẽ hôm nay thì trong cái sân khấu này, mặc dù là cái không khí thì đang rất là tưng bừng, ở ngoài phía trước bà con cũng đứng rất là đông để xem qua màn LED, nhưng mà chắc là cũng mong Xuân Hòa chia sẻ đây câu chuyện hồi sáng đó. Hồi nhỏ lúc mà Xuân Hòa bắt đầu mưu sinh hè phố từ năm mấy tuổi, và nó có một cái kỷ niệm gì mà nó nói chung là nó đáng nhớ đối với Xuân Hòa, và thực sự là một cái kỷ niệm buồn cũng được, nhưng mà chia sẻ cho quý vị các bạn. Thật sự ra là câu chuyện về cuộc đời của Xuân Hòa thì nó rất là dài quý vị ạ. Nhưng mà nếu như để mà chia sẻ vắn tắt thì hôm nay Xuân Hòa cũng được chia sẻ vắn tắt. Thì bình thường trong tất cả các chương trình của các báo chí hay là những cái buổi tọa đàm có mời Xuân Hòa tham gia chương trình thì Xuân Hòa cũng không kể hết, tại vì Xuân Hòa cũng chỉ kể vắn tắt thôi. Thì bởi vì một chương trình có thời gian có hạn thì hôm nay Xuân Hòa xin được chia sẻ vắn tắt lại cái câu chuyện. Đó là từ bé thì Xuân Hòa cũng chưa có khả năng hát, và Xuân Hòa cũng rất là mê cô chú nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, Tài Linh từ ngày còn nhỏ ấy quý vị ạ. Còn nhỏ mà nhà Xuân Hòa nghèo lắm, và ba của Xuân Hòa mua cái băng cassette ấy, và lén ba là giấu trộm cái băng, khi nào mà ba đi làm là mở nghe. Là từ ngày 3-4 tuổi là rất là mê chú Vũ Linh và cô Tài Linh, cho đến cái năm 6 tuổi thì em trai của Xuân Hòa bị bệnh, bị thận hư nữa quý vị. Thì Xuân Hòa trốn nhà đi, sau đó là đến cái bến xe Hà Đông ấy. Ngày trước là bến xe Hà Đông, thì khi mà Xuân Hòa đến bến xe thì không biết là mệt quá hay là như nào mà ngủ luôn tại bến xe. Sau đó là lúc mà tỉnh dậy ấy, thì đến một cái nơi mà rất là nhiều những người cùng cảnh, những người khuyết tật là bị những cái người cai ấy, người ta bắt đi ăn xin ấy. Người ta bắt đi ăn xin là một ngày là họ ấn định, họ thả ra chợ để đi ăn xin. Một ngày mà ấn định mà không được 200.000 là về họ bỏ đói hoặc họ đánh. Rồi trong cái thời gian 2 năm Xuân Hòa sống suốt như thế trong 2 năm thì cho đến cái năm 2000 thì có một cơ quan công an ở thành phố Hải Phòng đã phát hiện ra, sau đó là họ định kiểu là họ định thủ tiêu ấy. Mấy người kia họ định thủ tiêu, sau đó là đến cái lúc mà họ phát hiện ra, công an họ phát hiện ra thì họ đưa tất cả những người cùng cảnh như Xuân Hòa và có cả Xuân Hòa nữa vào trận chẻo mồ côi. Nhưng mà Xuân Hòa ở trong đấy thì không biết là do như nào, nhưng mà gặp một cái người cô giáo
ở đấy cũng hay dạy trẻ ở đấy, cô cũng hơi hay khắc nghiệt, hay đánh học sinh, cho nên là Xuân Hòa và các bạn là xui nhau bẻ tường rào bỏ trốn, bẻ tường rào bỏ trốn, sau đó là nằm ở nhà ga, mệt quá là nằm ở nhà ga chỗ Hải Phòng, tôi là không nhớ là ga gì, nhưng mà nằm ở nhà ga, sau đó là có một cái người nào đó bồng Xuân Hòa đi và đưa lên tàu vào trong thành phố Đà Nẵng, là năm 2000, và Xuân Hòa bắt đầu đi bán vé số ở thành phố Đà Nẵng, và cho đến năm 2003 thì Xuân Hòa mới tìm thấy gia đình mới tìm thấy, và Xuân Hòa về đến nhà, và cho đến khi mà Xuân Hòa về tới gia đình thì có một người làm ở trong đoàn khuyết tật tình thương thấy giọng hát của Xuân Hòa có một chút giọng hát, thì cái chú trưởng đoàn chú mới nhận vào đoàn làm, và từ đó Xuân Hòa gắn bó với đoàn ca nhạc khuyết tật tình thương là 7 năm. Cho đến năm 2011 thì Xuân Hòa vì cuộc sống cái mức lương nó thấp ấy, thì Xuân Hòa đã nghỉ đoàn ca nhạc và ra ngoài để hát dòng đường phố, và Xuân Hòa hát ở thành phố Đà Nẵng. Như vậy cho đến năm 2019 thì Xuân Hòa mới bắt đầu vào Sài Gòn lập nghiệp, và cho đến bây giờ thì Xuân Hòa vì điều kiện dịch Covid-19 Xuân Hòa không đi hát dòng đường phố được nữa, và Xuân Hòa đã mở một cái studio nhỏ để tự phục vụ chính mình và cho tất cả những anh chị em cô bác nào đam mê thì ghé qua phòng thu âm của Xuân Hòa để quăng. Là một câu chuyện nghe nó rất là xúc động đúng không quý vị các bạn, nhưng mà qua đó cũng cho thấy là một cái con người rất là nghị lực, ý chí vươn lên của Xuân Hòa. Xuân Hòa có cái nguyện vọng hay là cái ước mơ gì sau cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời này không? Nếu nhận được sự ủng hộ của khán giả thì với cái số tiền đó thì Xuân Hòa sẽ làm gì? Em nghĩ là sau khi nếu như Xuân Hòa có may mắn để nhận được cái sự ủng hộ của mọi người thì Xuân Hòa nghĩ là mình sẽ đầu tư thêm cho phòng thu được chất lượng hơn, và sẽ dành cái số tiền đó tiết kiệm lại để lo cho các cháu ăn học. Rồi, cảm ơn Xuân Hòa. Dạ chào đầu ha. Chị tổng biên tập đứng ở dưới. Dạ. Quý vị các bạn thân mến, tại vì hôm nay là cái chương trình này là được thu hình để phát sóng trên HTV7, cho nên là vẫn phải có những cái thủ tục mà đúng như chương trình truyền hình vậy đó. Dạ. Ở giữa hả? Đứng ở đâu? Được không? Dạ bình thường tôi là sếp của mấy đứa đó, nhưng mà lúc mà lên sân khấu này thì nó chỉ đạo, nó chỉ sao tôi chạy vậy thôi. Đợi đó nha, mai tính nha. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện, với sự đồng hành của Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Kính thưa quý vị các bạn, ngày hôm nay thì Colorman xin được gửi lời cảm ơn đến các đơn vị hỗ trợ. Đầu tiên là cũng là Colorman Kitchen, đơn vị tài trợ địa điểm, và một cái đơn vị nữa đồng hành với hầu hết tất cả các chương trình của công ty Điện Quân cũng như là các cái chương trình của Colorman, đó là Pixel Factory, đơn vị thi công thiết kế sân khấu và cho thuê phim trường. Xin gửi lời cảm ơn đặc biệt đối với đơn vị Pixel Factory ạ. Và kính thưa quý vị các bạn, bây giờ thì mời quý vị các bạn tiếp tục quay trở lại với tiết mục thứ hai, đó là sự trở lại của một dòng ca trẻ vô cùng ngọt ngào và xinh đẹp. Và đây cũng là lần thứ hai cô bé này, và đây cũng là lần thứ hai cô gái này góp mặt trong chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Các bạn có đoán ra là ai không ạ? Chắc chắn là đoán ra rồi, tại vì ở ngay phần đầu của chương trình mình đã có phần giao lưu rồi. Bây giờ xin mời thiên thần Bolero Quỳnh Trang sẽ song ca cùng với Xuân Hòa. Thank you.
mà dùng cái từ cưng rất là ngọt ngào của miền Nam, ngọt lắm luôn. Mà nói thôi giờ cưng, mà lúc đó là Bích Phương không hát được tại vì bị viêm thanh quản. Rồi xong Xuân Hòa có nói bây giờ mà anh hát một mình nghe nó kỳ lắm, mặc dù là chúng ta cũng đã nghe cái phần đơn ca của Xuân Hòa này đâu có gì đâu kỳ, nhưng mà cứ dứt khoát là phải em hát chung với anh đi cưng, cứ vậy hoài. Thì hôm nay thì ở đây thì Xuân Hòa có để chia sẻ cho quý khán giả biết được là hai vợ chồng gặp nhau trong hoàn cảnh nào, rồi nó đưa đẩy như sao mà tới cuối cùng có tới 3 cháu rồi. Dạ, trước hết thì em sẽ được chân thành cảm ơn anh Clement đã tạo cho em một cái câu hỏi khá là thú vị. Em xin phép anh Thìn phía dưới cho em nói thật nhé. Anh Thìn là nào? Anh Thìn ở dưới sân khấu này là anh vợ của em. Xin phép anh Thìn cho em nói thật nhé. Anh Thìn đang ngồi ở đâu? Anh Thìn đang ngồi ở đâu? À, đang ngồi trong nhà hả? Đang ngồi trong nhà. Dạ. Có cái máy nào hút được ảnh ở đâu không? Dạ, anh trốn à. Vâng, và trước đây thì em có đi làm đoàn ca nhạc tình thương của Trung tâm Nghệ thuật Tình Thương do nghệ sĩ nhân dân Trương Tường Vi sáng lập. Và lúc đó thì em có gặp vợ em ở trong Huế, là hai người làm cùng một đoàn. Là hôm đó là có vợ của em và anh trai của vợ em nữa. Và hôm đó thì cũng lúc đấy là cũng có tình cảm rồi nhưng mà cũng ai dám nói đâu ạ. Thì đến cái năm mà em với vợ em rời khỏi đoàn, đi làm cho một đoàn nữa, rời khỏi cái đoàn đó và đi làm cho một đoàn nữa, thì lúc đấy phát sinh tình cảm và 2 năm sau mới gặp lại nhau là phát sinh tình cảm, là yêu nhau. Lúc đấy là không còn giấu được nữa, không còn giấu được nữa thì là yêu nhau. Sau lúc đó là yêu nhau cũng gia đình thì cũng rất là lo, tại vì cũng sợ là hai con đều khiếm thị ấy, lấy nhau nó rất là khổ ấy. Sau đó là gia đình cũng có không cho hai đứa có tiếp tục đi lại tìm hiểu nhau. Thì đến khi mà hai đứa không còn, ý là không còn thể là xa nhau được nữa, thì gia đình cũng chịu thôi. Gia đình cũng vì thương con mà cũng chịu cho hai bọn em lấy nhau. Và cho đến khi bọn em lấy nhau thì bọn em vào Đà Nẵng sinh sống. Thì từ năm 2013 là em cưới vợ đấy, là vào Đà Nẵng luôn cho đến năm 2018. Năm 2019 là khi mà em quyết định rời Đà Nẵng vào Sài Gòn là bọn em có 3 con, 2 trai 1 gái. Quý vị các bạn thân mến, ở đấy thì mình Clement có ngồi xem livestream ở dưới thì mình cũng có thấy rất nhiều khán giả hỏi là làm thế nào để ủng hộ cho Xuân Hòa đêm nay mà không thể đến được sân khấu này. Thì một lần nữa cũng xin nhắc lại với quý khán giả là chương trình Show Diễn Cuộc Đời cũng như là chương trình Tiếng Rao 4.0 của Clement thì rất là đơn giản thôi. Quý vị cứ gọi cho bạn Nga Xoài Chua, đó là đầu mối duy nhất của chương trình và cũng là trợ lý của Clement. Số điện thoại là 0936 842 505 hoặc là fanpage là Nga Xoài Chua. Dạ, thì quý vị các bạn cứ liên hệ với bạn và Nga Xoài Chua sẽ hướng dẫn quý vị các bạn làm thế nào để có thể ủng hộ cho Xuân Hòa một cách nhanh nhất ngay trong cái buổi ngày hôm nay luôn ạ. Và bây giờ chắc có lẽ là Xuân Hòa cũng rất là muốn dành ca khúc để hát tặng vợ mình ngày hôm nay đúng không? Dạ vâng ạ. Thì trước hết thì em cũng xin được nói đôi lời với vợ của em trong chương trình ngày hôm nay. Đó là trong thời gian qua em mải làm quá và không cho vợ em những cái giây phút tuyệt vời nhất. Và trong chương trình hôm nay em xin được xin lỗi với vợ của em. Và vì điều kiện gia đình cho nên là anh làm việc nhiều quá, anh không để ý đến những lúc mà em cô đơn. Và những lúc đó thì anh đang vật lộn với cuộc sống ở ngoài đời. Và trong chương trình ngày hôm nay xin em nhận một lời xin lỗi của anh và anh xin được gửi xin lỗi chân thành nhất với em. Xuân Hòa thay lời xin lỗi thì Xuân Hòa sẽ hát ca khúc gì? Cái này em nhờ chương trình chọn dùm em được không ạ?
Dạ, thì đến chương trình cũng đã chọn cho Xuân Hòa một ca khúc Vợ Tôi sáng tác của Mạnh Quỳnh. Xin mời quý vị các bạn cùng lắng nghe. Tôi thương vợ tôi sớm chiều nhưng sau buồn tròn. Tôi thương vợ tôi tánh tình ngày tháng hiền ngoan. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Dạ quý vị các bạn thân mến, chắc hẳn là cái tiết mục ngẫu hứng vừa rồi thì cũng cho thấy được là các cái nghệ sĩ của chúng ta tài năng như thế nào, đúng không quý vị các bạn? Những cái ca sĩ chuyên nghiệp, những nghệ sĩ chuyên nghiệp thì họ còn nhiều khi phải mất rất nhiều thời gian để tập một bài, trong khi hôm nay lên rap một cái này là vô đi. Quý vị các bạn cho thêm một tràng pháo tay để dành cho các bạn nữa không em? Dạ thôi chắc là nói gì thì nói, thì cái thời lượng của chương trình nó cũng đã quá dài rồi, và cũng đã đến lúc ta phải nói lời tạm biệt với quý khán giả. Trước khi kết thúc chương trình thì chúng ta sẽ còn nhiều dịp để gặp nhau nữa anh chị á. Và bây giờ là phần công bố số tiền mà quý mạnh thường quân gần xa đã ủng hộ cho chương trình ngày hôm nay, show diễn cuộc đời của bạn Xuân Hòa. Số tiền chuyển khoản từ xa, tổng cộng số tiền của mạnh thường quân chuyển khoản từ xa là 53 triệu 400 ngàn. Xin được cảm ơn các mạnh thường quân có tên sau đây: Đông Trùng Hạ Thảo, Hector 3 triệu, chú BH 8 triệu, anh Phương Dừa 5 triệu, chú Nguyễn Hoàng Sanh 2 triệu, Trần Ngọc Bảo Vân 1 triệu, anh Trần Tyler 100 đô, anh Philip Nguyễn 50 đô, anh Nguyễn Quang Minh 200 ngàn, mạnh thường quân dấu tên 500 ngàn, bé Diệu Tâm ở California 1 triệu, chị Cẩm Trang 200 ngàn, Huỳnh Thanh Liên 300 ngàn, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 5 triệu, anh Summer Nguyễn 1 triệu, anh Minh Lê 3 triệu, mạnh thường quân dấu tên 3 triệu, anh Minh Tô và Nguyễn Tuấn 3 triệu, anh Ali Hải 100 đô, ốc béo Hà Nội 1 triệu, mạnh thường quân dấu tên 1 triệu, Tuyết Vân 500 ngàn, Xuân Trần 500 ngàn, anh La Văn Úc 2 triệu, chị Vân Phùng 2 triệu, mạnh thường quân dấu tên 2 triệu, mạnh thường quân dấu tên 1 triệu. Vẫn còn số mạnh thường quân 200 ngàn, 50 ngàn, 100 ngàn, khá nhưng mà xin phép là vì mình không thể đọc tên hết, nó dài quá, cho nên là xin sẽ post trên Facebook của Colorman ngày mai, sẽ công bố toàn bộ cái danh sách này để quý vị các bạn chúng ta kiểm tra lại xem là tôi đóng góp mà có thiếu tênให้tôi hay không. Tổng số tiền chuyển khoản từ xa là 53 triệu 400 ngàn. Thì cái số tiền này thì ban tổ chức chúng tôi sẽ chuyển khoản cho gia đình của bạn Xuân Hòa trong sáng mai. Bên cạnh đó thì số tiền mà quý bà con cô bác đóng góp ngay tại sân khấu này, tổng số tiền là bên cạnh đó thì còn có một cái số tiền thù lao của chương trình là 5 triệu nữa. Có nghĩa là tại sân khấu này thì số tiền mặt xin gửi bạn Xuân Hòa trong show diễn của đời ngày hôm nay là 21 triệu 700 ngàn đồng, cộng với số tiền chuyển khoản từ xa là 53 triệu 400 ngàn đồng. Thì đâu đó thì tổng cái số tiền ngày hôm nay quý bà con bác ủng hộ cho chương trình show diễn cuộc đời của Xuân Hòa là dạ cũng chưa hết nữa. Hai khách mời của chúng ta ngày hôm nay đó là chị Diễm Thanh Kỳ và chú anh Thanh Điền cũng nhận được rất nhiều sự yêu thương của quý bà con cô bác, và
cũng có một số quý bà con cô bác gửi ở đây cũng có, gửi ở từ xa cũng có, và tổng số tiền mặt hôm nay thì cũng xin gửi đến cho anh Thanh Điền số tiền mặt là chị Diễm Thanh Kỳ với số tiền mặt là 1.600.000. Riêng anh Thanh Điền thì có tới 2 phong bì là 2,7 triệu là của cô Lý Huệ Dung, của chú Kim Trung. Cô Lý Huệ Dung thì gửi 1 triệu. Tại đây chú Kim Trung gửi 500.000, anh Tâm và chị Thúy gửi 500.000 là 2,7 triệu. Và hồi nãy cũng có một chị nữa ở phía sau sân khấu Cánh Gà có tới đưa cho Colorman 2 triệu và dặn rằng là không được nói tên. Và tổng cộng ngày hôm nay là anh Thanh Điền được sự ủng hộ là 4,7 triệu. Xin gửi anh Thanh Điền. Anh Thanh Điền nhớ dắt Miri đi ăn phở sáng mai nha. Cái này được nè. Chương trình thì cũng có một cái món quà nho nhỏ để hỗ trợ cho cái phần phòng thu của bạn Xuân Hòa, đó là một cái micro thu âm cũng khá xịn, rồi luôn cả cái chân máy thì cũng xin gửi lên đây trên sân khấu này, gửi cho Xuân Hòa luôn. Đó, đã đặt rồi cái đúng rồi, cái này thì lát anh làm đi thôi. Đó, một cái chân để thu âm, rồi một cái micro của Anh Quốc, micro là Ashton. Cho Xuân Hòa xin được nói một đôi lời ạ. Xuân Hòa xin được chân thành cảm ơn tất cả quý vị mạnh thường quân ở gần xa đã thương yêu vợ chồng của Xuân Hòa và đã tạo điều kiện giúp đỡ cho Xuân Hòa, và Xuân Hòa cũng không biết nói gì hơn. Xin được chân thành cảm ơn quý vị, và đặc biệt xin được chân thành cảm ơn anh Clement, tất cả các ekip thực hiện chương trình, tất cả ekip thực hiện chương trình Show Diễn Cuộc Đời đã tạo điều kiện cho Xuân Hòa được nói lên tiếng lòng, được nói lên tâm sự và được đứng trên sân khấu này để nói lên hết những gì mà mình muốn nói trong suốt những thời gian qua. Xin được chân thành cảm ơn rất nhiều ạ. Đến đây thì Colorman và Show Diễn Cuộc Đời cũng xin gửi lời chào tạm biệt đến quý khán giả đang xem livestream. Có lẽ đây là một trong những cái chương trình mà nhận được sự đón xem của bà con cô bác trên livestream rất là đông đảo. Từ đầu chương trình đến tới cuối chương trình luôn, lúc nào cũng dao động ở mức 4.000 mấy trăm tới 5.000 khán giả xem đồng thời. Và xin gửi lời cảm ơn quý khán giả và tình cảm của quý khán giả dành cho Show Diễn Cuộc Đời nói chung, cho Xuân Hòa nói riêng, cũng như anh em chúng tôi nói riêng. Một nữa xin gửi lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả đang xem livestream. Và sau cùng thì cũng xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã dành thời gian đến đây để xem chương trình trực tiếp tại đây và ủng hộ cho bạn Xuân Hòa. Xin được cảm ơn hai nghệ sĩ khách mời của chúng ta, đó là chị Bích Diễm đã đi hơn 600 cây số từ Quảng Nam đến đây để cùng tham gia. Cũng cảm ơn anh Thanh Điền, mặc dù là rối loạn tiền đình mà cũng ráng đi xe hơi để lên đây để cùng ủng hộ cho Xuân Hòa. Cảm ơn bạn Ca Dâu, anh Trà, và anh Minh Bo, Tambourine, cùng toàn thể tất cả anh chị em trong ekip đã rất nỗ lực để tạo ra một cái sân khấu trong vòng 24 tiếng đồng hồ tại Colorman Kitchen ngày hôm nay. Xin gửi lời cảm ơn tất cả. Kính thưa quý vị các bạn, chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của hai nhãn hàng Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Đến đây thì Colorman cùng các anh chị em nghệ sĩ cùng Xuân Hòa, Bích Diễm và Thanh Điền xin gửi lời chào tạm biệt đến tất cả các khán giả. Hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình Show Diễn Cuộc Đời kỳ tới.